Sau đây là kết quả xổ số Cà Mau thứ hai ngày 21 tháng 10 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 96. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 449. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1894, 4748, 3353. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5492. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 73710, 16849, 93800, 50711, 60964, 65235, 30294. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 15664, 92530. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 19033. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 98535. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 378297. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 378297.